Nhà Trắng không chỉ là một tòa nhà đẹp đẽ, nó là trái tim của nước Mỹ. Mỗi ngày hàng ngàn du khách đứng ngoài hàng rào để chụp ảnh. Họ thấy những bãi cỏ cắt tỉa gọn gàng, họ nhìn thấy những đài phun nước tuyệt đẹp, nhưng đó chỉ là bề ngoài. Ẩn sâu dưới lớp đất đá kia là một thế giới hoàn toàn khác. Một thế giới của những bí mật quân sự, một thế giới được thiết kế để đối mặt với ngày tận thế. Hầm trú ẩn của Nhà Trắng có gì đặc biệt? Và nó có giống như trong những bộ phim kiểu như Nhà Trắng bị thất thủ hay không? Đó chính là căn hầm trú ẩn của Tổng thống Mỹ, người ta gọi nó là bunker. Trong các tài liệu chính thức, nó có tên là Trung tâm Điều hành Khẩn cấp của Tổng thống. Gần đây căn hầm này bỗng dưng bị chú ý nhiều hơn. Lý do lại đến từ một câu chuyện rất tình cờ. Vào năm 2025, Tổng thống Donald Trump muốn xây dựng một phòng khiêu vũ mới. Căn phòng này nằm ở khu vực cánh đông của Nhà Trắng và số tiền dự kiến bỏ ra lên đến hàng trăm triệu đô. Nhiều người không đồng ý, họ kiện ra tòa để bắt dừng lại dự án. Một thẩm phán đã yêu cầu tạm ngưng, nhưng ngay sau đó ông lại cho phép đào móng tiếp. Tại sao lại như vậy? Lý do đưa ra là để đảm bảo an toàn và an ninh của Nhà Trắng. Hóa ra, căn phòng khiêu vũ lộng lẫy kia chỉ là một lớp ngụy trang. Mục đích thật sự của nó là làm một cái nắp đậy khổng lồ, một cái nắp bằng bê tông và thép để che chở cho một căn cứ quân sự hiện đại nằm tít dưới lòng đất. Nước Mỹ không muốn ai biết chi tiết về nó, nhưng qua vụ kiện tụng, một vài bí mật đã vô tình bị hé lộ. Dưới đây là bức tranh toàn cảnh về căn hầm bí mật này. Để bảo vệ người đứng đầu nước Mỹ, một căn hầm bình thường là không đủ. Nó phải chịu được bom đạn, nó phải chịu được khí độc, nó phải là một pháo đài đúng nghĩa. Pháo đài này được chia làm hai phần, một phần ở trên mặt đất và một phần chìm sâu dưới đất. Xung quanh căn phòng khiêu vũ sẽ lắp kính, nhưng đây là loại kính đặc biệt. Nếu có kẻ xấu dùng súng bắn tỉa hay súng máy bắn vào, kính sẽ không vỡ. Lớp kính này dày và dai như một tấm áo giáp. Nó giữ cho mọi thứ bên trong được an toàn. Ngày nay vũ khí rất hiện đại. Người ta có thể dùng những chiếc máy bay điều khiển từ xa nhỏ xíu để gắn chất nổ. Chúng bay rất nhanh và khó phát hiện. Vì thế, mái của phòng khiêu vũ được thiết kế để chống lại thứ vũ khí này. Nếu một chiếc drone lao vào, phần mái sẽ chặn nó lại ngay lập tức. Căn hầm bên dưới sẽ không bị sứt mẻ gì. Phần sàn của phòng khiêu vũ chính là trần của căn hầm. Người ta đổ một lớp bê tông cực kỳ dày. Bê tông này lại được trộn chung với những lõi thép lớn. Nó cứng đến mức nếu có một quả bom rơi trúng, sức nổ sẽ bị cản lại. Lớp sàn này đóng vai trò như một chiếc khiên khổng lồ che chở cho toàn bộ những người trốn bên dưới. Bên dưới lớp nắp đậy kiên cố đó chính là căn hầm trú ẩn. Để vào được đây, bạn phải đi qua những lớp bảo vệ cực kỳ nghiêm ngặt. Bao quanh căn hầm không phải là gạch ngói bình thường, đó là những khối bê tông dày hàng mét, dài đến mức máy khoan hiện đại nhất cũng phải chào thua. Bên trong bê tông là những thanh thép đan chéo vào nhau. Khung thép này giúp căn hầm đứng vững dù mặt đất có rung lắc mạnh do động đất hay bom đạn. Cửa ra vào của hầm giống như cửa của những két sắt lớn trong ngân hàng, nhưng nó to và nặng hơn rất nhiều. Nó được làm từ thép đặc. Một khi có báo động, hệ thống thủy lực sẽ tự động đẩy cánh cửa đóng sập lại. Khi cửa đã đóng, không một ai từ bên ngoài có thể mở ra được nếu không có mật mã từ bên trong. Giả sử có kẻ tấn công Nhà Trắng bằng khí độc hoặc thả vi trùng gây bệnh lan trong không khí. Lúc này căn hầm sẽ bị bịt kín hoàn toàn, không khí bên ngoài không thể lọt vào trong dù chỉ là một qua khe hở nhỏ. Vậy người bên trong hầm thở bằng gì? Căn hầm có một hệ thống máy lọc không khí khổng lồ. Máy này có màng lọc vô cùng hiện đại, nó lọc sạch mọi bụi bẩn, khí độc, vi khuẩn. Nó bơm không khí sạch vào hầm. Nhờ đó Tổng thống và mọi người vẫn có thể hít thở bình thường và an toàn trong nhiều ngày liền. Nhiều người nghĩ hầm trú ẩn chắc sẽ chật chội, chắc chắn nó sẽ tối tăm và ngột ngạt. Nhưng sự thật không phải vậy. Hầm dưới Nhà Trắng là một căn hầm đầy đủ tiện nghi. Mọi thứ được thiết kế rất khoa học và sáng sủa. Dưới đó giống như một thành phố thu nhỏ. Tất nhiên, hầm không thể rộng rãi và xa hoa như những căn phòng dát vàng trên mặt đất. Nhưng nó đủ dùng. Tổng thống sẽ có một khu vực dành riêng cho mình. Phòng ngủ sẽ có một chiếc giường êm ái, có ánh sáng vừa đủ để nghỉ ngơi. Khi căng thẳng tột độ, Tổng thống cần một giấc ngủ ngắn để lấy lại tinh thần. Phòng tắm có hệ thống cung cấp nước sạch riêng. Tổng thống có thể tắm rửa vệ sinh cá nhân bình thường. Việc giữ cho cơ thể sạch cũng giúp tinh thần minh mẫn hơn để đưa ra các quyết định khó khăn. Mọi thứ đều gọn gàng và chúng rất sạch sẽ cũng như tiện lợi. Và bạn có tin được không? Ngay dưới tầng hầm Nhà Trắng cũng có một bệnh viện thu nhỏ. Nó không chỉ là một tủ thuốc đâu, nó là một cơ sở khám chữa bệnh thực sự. Tại sao lại cần bệnh viện ở đây? Hãy nghĩ xem, nếu Tổng thống bị thương thì sao? Việc ông ấy lên xe cứu thương chạy ra ngoài đường là quá nguy hiểm. Kẻ thù có thể phục kích dọc đường. Vì vậy chữa trị tại chỗ là an toàn nhất. Và tất nhiên, hầm này phải có hệ thống liên lạc toàn cầu. Đây mới là thứ quan trọng nhất của căn hầm. Nếu Tổng thống trốn dưới đất mà không biết chuyện gì đang xảy ra bên ngoài thì đất nước sẽ như rắn mất đầu. Căn hầm phải là bộ não của nước Mỹ. Vì vậy căn hầm được trang bị mạng lưới viễn thông mạnh nhất ở trên thế giới. Nếu bạn không tin thì có những ví dụ rất trực quan.
Căn hầm này không phải mới xây, nó đã tồn tại từ rất lâu và nó mang trong mình những câu chuyện lịch sử vô cùng ly kỳ. Nó chứng kiến những khoảnh khắc mà nước Mỹ từng đứng bên bờ vực thẳm. Hãy quay ngược thời gian về những năm 1940, lúc đó là thời của Tổng thống Franklin Roosevelt. Thế giới đang chìm trong lửa đạn của Thế chiến thứ hai. Người Đức có những chiếc máy bay ném bom rất đáng sợ. Nước Mỹ lúc đó rất lo lắng, nhỡ đâu máy bay ném bom của kẻ thù bay xuyên đại dương đến thủ đô thì sao? Nhỡ đâu chúng thả bom xuống Nhà Trắng. Để đề phòng, chính phủ Mỹ quyết định đào đất. Họ xây một căn phòng nhỏ, tường đổ bê tông và trần lót thép. Đó chính là cụ tổ của căn hầm hiện đại ngày nay. Từ đó trở đi, đời tổng thống nào cũng cho cải tạo, sửa chữa và nhét thêm công nghệ mới vào căn hầm này. Năm 2001, nước Mỹ chứng kiến sự kiện đau buồn. 2 chiếc máy bay đâm thẳng vào tòa tháp đôi ở New York. Chiếc thứ 3 đâm vào trụ sở quân đội. Khắp nơi là khói lửa và tiếng la hét. Nhà Trắng rơi vào tình trạng báo động đỏ. Ai cũng tin rằng chiếc máy bay thứ 4 đang bay để đâm vào Nhà Trắng. Lúc đó, Tổng thống George Bush đang đi công tác vắng nhà. Phó Tổng thống Dick Cheney đang ngồi làm việc trong văn phòng. Đột nhiên cánh cửa bật tung, một nhân viên mật vụ to lớn lao vào. Anh ta không kịp chào, anh ta không kịp nói xin lỗi ngài, bởi vì tình thế lúc đó đã quá nguy cấp. Người mật vụ này lao vào tóm thắt lưng và vai của Phó Tổng thống. Anh ta nhấc bổng ông lên và đẩy ông chạy thục mạng xuống các bậc thang bí mật. Họ chạy thẳng xuống căn hầm dưới mặt đất. Cựu đệ nhất phu nhân Laura Bush lúc đó cũng ở Nhà Trắng. Bà cũng bị đặc vụ kéo đi. Bà nhớ lại cảm giác đi qua những cánh cửa thép rất dày. Chúng đóng sập lại sau lưng bà, phát ra những tiếng động khô khốc và kín bưng. Không gian bên trong rất khác lạ. Đó là một hành lang hẹp. Mọi người chạy dọc theo hành lang đó đến trung tâm chỉ huy. Tại căn phòng dưới lòng đất ấy, Phó Tổng thống Dick Cheney, Ngoại trưởng Condoleezza Rice và các tướng lĩnh đã ngồi quanh một chiếc bàn lớn. Họ gọi điện thoại liên tục, nhìn qua màn hình radar và chỉ đạo cả nước Mỹ vượt qua ngày tồi tệ nhất trong lịch sử hiện đại. Khoảng 10 năm sau sự kiện 11 tháng 9, ông Barack Obama làm Tổng thống. Lúc này người dân thủ đô Washington thấy một chuyện rất lạ. Ngay trước bãi cỏ của cánh tây Nhà Trắng xuất hiện một công trường khổng lồ. Người ta đưa máy xúc tới đào một cái hố cực to và sâu hoắm. Hàng đoàn xe tải chở bê tông cốt thép đi vào. Ai cũng tò mò không biết Nhà Trắng đang xây cái gì. Các phóng viên bu lại hỏi. Cơ quan quản lý của chính phủ trả lời một câu như thế này: chúng tôi đang thay đường ống nước và nâng cấp hệ thống điều hòa thôi mà. Tất nhiên chẳng ai tin điều này. Thay điều hòa thì làm sao phải đào một cái hố sâu như hầm mỏ như vậy. Nhiều chuyên gia an ninh đoán già đoán non. Họ tin rằng chính phủ đang mở rộng bong ke. Có thể họ đào thêm những đường hầm mới để kết nối các phòng ngầm lại với nhau. Giấu bí mật quốc gia dưới cái mác sửa nhà là một cách làm rất quen thuộc của Nhà Trắng. Đến năm 2020, ông Donald Trump đang làm Tổng thống. Lúc này có những cuộc biểu tình lớn nổ ra ngay bên ngoài hàng rào Nhà Trắng. Đám đông rất tức giận, có người đốt lửa, có người ném đá, khung cảnh khá hỗn loạn. Lực lượng mật vụ đánh giá tình hình không an toàn, họ liền hộ tống Tổng thống Trump xuống căn hầm ngầm. Ông ở dưới đó một thời gian ngắn cho đến khi tình hình bên trong trở nên êm dịu. Sau này báo chí đưa tin rằng ông Trump có vẻ không vui với từ trốn và ông lên tiếng giải thích rằng mình chỉ đi xuống dưới đó để kiểm tra xem hầm hoạt động như thế nào chứ không phải vì sợ hãi. Dù là lý do gì, sự kiện đó lại một lần nữa nhắc nhở mọi người về sự tồn tại của căn hầm bí mật này. Sau khi nghe kể về những tiện nghi và độ vững chắc của căn hầm, có lẽ nhiều người sẽ thắc mắc tại sao Tổng thống không ở luôn dưới đó cho an toàn. Câu trả lời rất thú vị. Triết lý thiết kế của căn hầm này không phải là để ở lâu dài. Các chuyên gia an ninh quốc gia giải thích rất rõ, dù hầm có kiên cố bằng thép dày bao nhiêu đi nữa, nếu bị ném bom liên tục nhiều ngày, hầm cũng sẽ vỡ. Kẻ thù biết Nhà Trắng nằm ở đâu, tọa độ của nó có trên mọi bản đồ mạng. Nếu có chiến tranh lớn, Nhà Trắng chắc chắn là mục tiêu số 1 bị dội bom. Vì thế nếu Tổng thống cứ ở mãi dưới hầm, ông ấy sẽ bị mắc kẹt. Oxy rồi cũng sẽ cạn, đồ ăn rồi cũng sẽ hết. Căn hầm lúc đó sẽ trở thành một cái bẫy khổng lồ. Mục đích thực sự của căn hầm là mua thêm thời gian. Nó chỉ được thiết kế để sử dụng trong vài giờ đồng hồ đầu tiên của một cuộc tấn công bất ngờ. Giả sử có tên lửa bay tới, Tổng thống chỉ có vài phút để chạy. Căn hầm là nơi chạy đến nhanh nhất. Khi cửa hầm đóng lại, tên lửa nổ trên mặt đất, Tổng thống vẫn an toàn. Ở dưới đó ông bắt đầu gọi điện, ra lệnh đánh trả và quan trọng nhất là đợi sơ tán. Dưới các căn hầm của Mỹ luôn có những đường hầm tẩu thoát bí mật. Những con đường này dài hàng dặm, nó xuyên qua lòng đất ở thủ đô Washington. Nó có thể dẫn đến một bãi đáp trực thăng bí mật. Nó có thể dẫn đến một bến tàu ven sông. Từ đó Tổng thống sẽ lên trực thăng hoặc chuyên cơ để bay vút đi. Căn hầm vì thế chỉ là trạm dừng chân. Nó là chiếc phao cứu sinh tạm thời trong cơn bão lớn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.